Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh dừa với nhân đậu đen nè, mà không cần lá dừa, chỉ với một miếng lá chuối thôi mà cho ra món bánh dừa béo ngậy, thơm ngon, nếp thì dẻo nhẹo luôn, rất là hấp dẫn. Thì mời các bạn xem video để biết cách làm và cùng vào bếp để thực hiện món ngon này nhé. Đừng quên đăng ký kênh để nhận những video mới nhất mỗi ngày. Đầu tiên thì mình sẽ chuẩn bị nửa ký nếp. Thì nếp ở đây mình dùng cái loại nếp Thái nha, cho nó dẻo ngon. Thì các bạn dùng nếp nào cũng được. Tiếp theo là mình có 100g đậu đen. Bây giờ sẽ đi vo rửa phần nếp trước. Các bạn sẽ vo mình luộc khoảng 2 đến 3 nước để cho nó sạch bụi bặm. Xả lại cho ráo nước. Xong rồi các bạn sẽ cho nước vô trở lại cho nó hơi nhiều nhiều một chút. Mình sẽ cho vào đây nửa muỗng cà phê muối để ngâm nếp qua đêm nó không có bị chua, rồi mình để đây mình ngâm. Đậu đen thì mình cũng ngâm qua đêm tương tự giống như nếp để cho hạt đậu nó mềm. Sau khi mà mình ngâm qua một đêm rồi thì bây giờ các bạn đi xả. Xong rồi mình nấu, thì mình nấu đậu này cho nó sôi khoảng 15 phút. Bây giờ mình sẽ cho vào đây nửa muỗng cà phê muối nở hay còn gọi là thuốc muối. Thuốc muối sẽ giúp cho đậu nó mềm tan và không có bị sượng. Rồi mình nấu thêm 5 phút nữa. Sau 5 phút bây giờ kiểm tra xem hạt đậu của mình nó mềm chưa. Hạt đậu mà nó mềm thì các bạn tắt bếp luôn, tại vì mình ngâm nó nhanh mềm. Xả qua với nước lại cho nó sạch. Xong rồi mình vớt lên để ráo. Bây giờ đi vo phần nếp này, rút sạch. Các bạn xả lại ha cho nó ra cái chất muối á. Xong mà mình cũng để ráo. Chuẩn bị ở đây là 200g dừa rám mình nạo nhỏ ra. Tiếp theo là mình dùng xíu muối, 100g đường, 300ml nước cốt dừa đối với 500g nếp. Rồi bây giờ đi xào ha, mình cho hết nước cốt vô trong cái chảo này. Cho muối vô. Xào đều lên để cho nước cốt dừa nó sôi đều lên. Còn phần đường thì mình cho vô sau. Khi nước cốt nó sôi bùng lên, các bạn sẽ lấy nếp mình cho vô. Hạt nếp phải để cho nó ráo. Cho vô xong thì các bạn để lửa lớn và mình xào cho hạt nếp nó rút hết nước cốt dừa. Cái bước xào này sẽ giúp cho cái bánh của mình nó béo nước cốt dừa nè, cũng như là khi mà mình hấp lên á, bánh nó được dẻo ngon. Xào một hồi bắt đầu nó rút bớt rồi nè. Thì mình xào cũng nhanh lắm các bạn, xào chút xíu bắt đầu hạt nếp nó khô lại nè. Thì thấy nó khô lại vậy nè, bắt đầu các bạn hãy lấy đường mình cho vô. Mình cho đường sau để cho khi mà bánh mình hấp lên á, nó nở bung đều và nó không có bị nín hạt nếp. Và đảo đều lên. Thì các bạn cho đường vô lúc đầu cũng được nữa, nhưng mà cái thời gian hấp nó sẽ dài hơn chút. Rồi bây giờ đường nó tan ra, nó ngấm đều vô trong nếp. Thì các bạn lấy dừa mình cho vô. Dừa thì mình cho vô nó béo ngon lắm. Và đậu đen cũng cho vô luôn. Rồi bây giờ mình xào đều lên ha, trộn nếp, dừa cũng như là đậu đen nó hòa đều với nhau, xong rồi mình tắt bếp luôn. Tại vì đậu mình cũng nấu rồi, nó chín mềm rồi. Bây giờ mình đi gói bánh. Mình sẽ chuẩn bị một miếng lá khoảng 1,5 g tay để đặt miếng lá cho nó xéo qua. Rồi mình cho nếp lên. Các bạn dàn nó ra cho nó hình dài dài á, giống như là mình dùng cái lá dừa vậy đó. Rồi bây giờ mình sẽ quấn cái lá lại. Và trong lúc quấn á, các bạn nhớ làm cho thật là chặt tay. Thì cái bánh của mình ra nó dẻ ngon. Quấn nè, mình ép cho nó chặt vô. Lá chuối á, thì nhớ phơi nắng hoặc là trụng qua nước nóng để cho nó dẻo lại. Xong mà mình sẽ buộc bằng cọng dây ni lông hoặc là dây lạc. Rồi các bạn sẽ quấn cho chặt tay luôn. Mình siết càng chặt á, thì bánh nó càng ngon ha. Nó dẻ hạt nếp.
buộc cái mối cuối cùng lại. Rồi mình làm tương tự nha. Mình gói xong hết trơn rồi nè. Tổng cộng được bao nhiêu đây bánh? Rất là nhiều, chỉ với nửa ký nếp thôi. Có 100g đậu đen mà ra rất là nhiều bánh. Bây giờ mình sẽ cho bánh vô trong xửng. Mình sẽ đi hấp bánh. Bánh này mình hấp ha, không cần nấu. Rồi bây giờ mình sẽ đem đi hấp, bắt sẵn nồi nước sôi. Mình sẽ nấu với lửa dừa. Mình hấp bánh này trong vòng 1 tiếng đồng hồ. Sau 1 tiếng thì mình tắt bếp, xong rồi các bạn để cho nó hơi ấm á, mình để thêm 2-3 tiếng nữa để cho bánh nó nhừ, hạt nếp nó dẻo ngon nha. Bây giờ thì bánh nó cũng nguội rồi, mình lấy bánh ra. Lấy xong rồi nè, thì bánh này các bạn phải để nguội vài tiếng thì mình ăn á, cái bánh nó sẽ có cái độ dẻo và nó dẻ hơn, ngon hơn là các bạn ăn nóng. Bây giờ mình sẽ cắt bánh ra thử cho các bạn xem bên trong. Bánh lá dừa mà không cần lá dừa, chỉ với một miếng lá chuối đơn giản ai cũng có thể làm được. Bên trong bánh rất là dẻo luôn. Hạt nếp thì dẻ nè, không có bị rời rạc, không có bị bở. Với phần đậu đen, nó có nhiều nước cốt dừa cho nên bánh rất là bóng láng và không bị dính lá. Rất là dẻo nè. Lấy bánh ra rồi mình sẽ cắt ra. Bánh dừa này ăn rất là ngon. Chỉ đơn giản là nếp và đậu đen, thêm dừa và nước cốt dừa thôi. Không cần nhân mà bánh vẫn ngon, dẻo, hòa cùng với đậu đen. Đậu đen á, các bạn nấu theo kiểu này á, thì nó mềm nhừ, nó không có bị sượng. Nhìn rất là bóng nước cốt dừa, dẻo nhẹo luôn. Bánh rất là ngon, nó có độ ngọt, độ thơm, độ béo, có vị hơi mặn mặn nhẹ nhẹ. Bánh này thì các bạn ăn phải béo nó mới ngon, nếu không béo thì nó không được hấp dẫn lắm. Và hạt nếp nó phải dẻ, dẻo. Ăn vô hột đậu thì nó mềm tan, bùi bùi. Chỉ với vài bước đơn giản nè mà cho ra một món bánh dân dã. Từ nếp rất là hấp dẫn, chỉ với 1 tiếng hấp thôi, bánh rất là dẻo và ngon luôn. Thì mời các bạn vào bếp để thực hiện món bánh ngon này nhé. Đừng quên đăng ký kênh để nhận những video mới nhất miễn phí mỗi ngày. Và vui lòng chia sẻ video ủng hộ mình nữa nha. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.